Hello Kiều Điệp. À, Sao? Đói bụng quá. Như hôm qua đã nói. nói thì tự đi mua ăn đi. Mua hai nhờ. Hôm nay em mua cho anh đó. Anh mua gì cho anh vậy? Mì gói. Trời ơi cho anh được rồi. Ủa, miễn là mua thôi, nó cười quá. Nên là như này với có bụng của em nhiêu ư. Thôi có gì cho anh ăn đi. Bụng quá. Treo trên kia kìa, tự lấy xuống đi. Trời ơi, nào mua phở ra luôn. Đáng scap. Quá đã rồi em ơi. Cho anh ngồi đi nha. Mang về. Ngồi chứ dễ. Anh nói là mang về đi. Lưng. Thế thôi anh vì. Còn 4 ngày nữa nha. Mưa lại qua. Nhớ ghi vô á.